tình. Ông lên xe hoa mai người ta cũng mở nhạc, người ta ngủ hết, không ai còn thức luôn, du hết, du luôn tài xế. Ok, gia đình tôi đã đến nơi. Gia đình tôi lúc nào cũng thuê ở Oski. Ngày xưa nó gọi là Sơn Thịnh 2. Nhà tôi lúc nào đến đây cũng thuê chung cư ở đây. Đó, đến đây lần này là lần thứ 20 rồi. Đây view của chung cư mình vừa mới thuê đây, 180 mét vuông, 3 phòng ngủ, tha hồ mà rộng rãi. Đó. Tha hồ mà lăn đấy, sofa rất là sang trọng. Đó, bàn ăn này đầy đủ luôn, 8 người ngồi được, 10 người ngồi được. Đó. Rộng ơi là rộng, rộng mênh mông luôn. Cực kỳ rộng đấy, mỗi phòng 2 giường luôn. Để cho nhà này nó sâu như này, 180 mét. Oh my god, chuẩn. Đó, đây là master bedroom ở đây hả? Ok, ngày đầu tiên gia đình đến Vũng Tàu, quay về quê vợ. Và món đầu tiên mà không thể nào mà bỏ qua lần nào cũng như lần nào là lẩu cá đuối Hoàng Minh. Đó, nghiện món này luôn, vừa chua vừa ngon vừa thơm. Bây giờ hôm nay chỉ là thứ 3 thôi mà rất là, hôm nay là thứ 3 thôi mà rất là đông. Mỗi lần gia đình về Vũng Tàu là sẽ ăn khoảng 11-12 món. Những món gì mà thèm nhất thì trong vòng 2 ngày là sẽ ăn được hết. Đó. Cho nên là cứ mấy tuần là đi xuống Vũng Tàu một lần, tại nó rất là gần Sài Gòn. Đó. Đi từ Sài Gòn mà về đây tổng cộng là chỉ có 1 tiếng 45 phút thôi. Đây, nhà mình có em bé, có barbecue, thế cho nên là người ta cho bàn ở gần bếp. Đó, riêng biệt tất cả cho nó thoáng, tha hồ mà đập bàn đập ghế. Đây là xin giới thiệu với tất cả khán giả của Ted Rock, gia đình Ted Roxy. Đây là giới thiệu, đây mà ông mặc áo trắng là em ruột của Ted Roxy, Mr. Trảng Bàng năm 2020. Đấy, đẻ ra một đứa con mất đi nửa người. Đứa em bé tên là Barbecue. Đó. Còn đây là vợ của Quốc Lợi. Còn ông mặc áo đen kia là Mr. Lâm Đồng. Đó. 20 năm về trước là vận động viên chạy bộ. Đó. Còn đây là anh rể đúng không? Anh rể của Ted Roxy. Còn đây là cousin. Đó. Chị họ của Ted Roxy. Đó. Còn đây là tài sản của Ted Roxy đây. Đó. Cục vàng đây. Ok, lên đèn nào. Ok. Đây là món gia đình đợi chờ bao nhiêu lâu và thèm quá. Đó. Đây là lẩu cá đuối, món đặc sản của Vũng Tàu đây. Đó. Lúc nào cũng phải có một đĩa gan, bỏ gan vào thì nước lẩu nó mới thơm. Đó. Và sẽ bỏ một tí gan vào trong nước mắm với cả ớt, nhiều ớt. Đó. Và lúc nào cũng phải ăn rất là nhiều rau và ăn với bún. Nhà này lúc nào cũng chơi 2 nồi và còn cộng thêm cá nữa. Tất cả những ẩm thực của Việt Nam mình rất là đậm đà. Vợ mình bắt cả thêm chanh vào nữa, là thêm thịt. Gia đình bao giờ phải thêm thịt. Ngon quá, mùi thơm rồi. Ok, này rất là ngon. Đấy, vừa chua vừa cay. Xong rồi vợ mình còn vắt cả thêm chanh nữa. Đó, nhiều gan. Để nước sôi lên phát là bỏ gan vào để cho nó cái nước lẩu nó đậm đà. Và vợ tôi lúc nào cũng mang gọi thêm thịt, lúc nào phải thêm thịt. Đó. Nhà mình đi tổng cộng là 7 người, nên cho nên là phải 2 nồi mới đủ. Vợ tôi thêm, vợ tôi mấy chục ký. Đấy, lúc nào cũng thêm 2 bát thịt.
Đó. Xa. Không ăn được đâu con, không ăn được. Đang quay gia đình mà. Không gan vô đi ăn. Anh ăn bây giờ luôn hả? Không cần phải đợi xuôi à? Nó chín đậy đắp lại. Ok. Đợi đắp lại hả? Quay rồi. Hôm nay là không bị mặn nhá. Vừa vừa mồm luôn. Đâu bao giờ mặn đâu. Xong rồi. Đồ nhắn nào á thì còn mà xả lúc nào cũng mặn tay chân mà. Nó ngọt. Cái nào là thứ ba này là ăn được không? Đúng rồi. Ok. Đấy, cái món lẩu cá đuối này là bên Canada không bao giờ có nhá. Ở bên Canada cũng có cá đuối nhưng mà là cá đuối trắng. Ăn nó bở ơi là bở, cắn vào phát nó tan như là thạch. Rất là chán. Không có vị gì cả, không có mùi gì cả. Còn cá đuối ở lẩu cá đuối ở Vũng Tàu là loại cá đuối đen. Cho nên nó rất là thơm. Mà nó chắc. Đấy, nó chắc. Mà cái xương của nó rất có cái sụn ăn được luôn. Cá này cá tập thể hình. Đấy, cho vận động viên. Đấy, nhiều protein. Lúc nào cũng có nhạc sống. Từ đó em không còn cần dòng sông. Ok. Đây là bánh mì không tên. Đây là bánh mì không tên nổi tiếng nhất. Nổi tiếng nhất Vũng Tàu đây. Đấy, hai cô mở mấy chục năm nay rồi. Ai nổi tiếng cũng phải đến đây cũng phải trải nghiệm qua bánh mì của hai cô. Rất là ngon, không có chỗ nào có cả. Hai cô nghỉ mấy hôm là cả thành phố này buồn. Đấy. Đấy. Còn một năm rồi con ra Hà Nội con chưa quay lại, con thèm quá. Đấy, bánh mì không tên là mỗi lần mà xếp hàng là phải xếp thẳng. Nếu mà không trật tự mà xếp hàng mà lôi thôi là phải quay ra đằng sau luôn. Đấy, gia đình mình rất là may mắn là hôm nay là không đông lắm. Đó. Đấy, phải đứng trật tự, không được cười, không được nói gì cả. 58 Lý Thường Kiệt nhé mọi người nhá. Đó, ai ở nước ngoài về phải quay ra đây để trải nghiệm nhá. Ăn này xong rồi ăn chỗ khác là sẽ như là sỉ nhục á, tại chỗ này rất là ngon. Đó. Bánh mì không tên thì ở ngay góc đường Lý Thường Kiệt và Đồ Chiểu nhá. Khu vực này rất là nhiều thứ ăn uống nổi tiếng ở đây. Có một chú bán bánh bao bao nhiêu năm, nhưng mà từ ngày mà chúng động đắc 5-6 tờ là bỏ nghề rồi. Và ngay ở đầu đường bên kia là sẽ có cháo chim. Đấy, cháo chim. Đấy, ai mà say xong rồi ăn cháo chim thì ok. Mình tiệm bánh mì này ở quê mình là mấy chục năm rồi. Thì hồi nhỏ gia đình cũng khá là nghèo, nên đối với mình một ổ bánh mì như thế này cũng rất là lâu mới được ăn một ổ. Ổ như thế này đối với mình lúc đó cũng khá là đắt tiền, tại vì nhà khổ. Nên bây giờ mình mỗi lần về Sài Gòn lúc nào mình cũng mua 10 ổ. Một lần mình ăn phải 3 ổ mới đủ cơ. Ăn cho đã, ăn cho bỏ tức lúc còn nhỏ luôn. Chỗ cô bán một ngày mấy trăm ổ là chuyện bình thường nha. Bán từ chiều 4-5 giờ chiều cho tới tối luôn. Thỉnh thoảng ra đây cô cũng hay nghỉ, nên mỗi lần ra đây mà thấy hai cô có bán là mình mừng dã man luôn. Tại vì không có cái xe bánh mì nào, kể cả mình đi khắp các quận Sài Gòn cũng không có mà ngon được như thế này. Tại vì cái sốt rất là đặc biệt, thịt cũng đặc biệt luôn, pate cũng đặc biệt luôn, khác với tất cả mọi xe bánh mì mà từ xưa giờ mình ăn luôn. Gì em Mỹ hả? Dạ.
thèm Em biết muốn, rồi. con thèm mỗi lần con đi về đây là một mình con ăn 3 ổ đó. Cô có biết hồi nhỏ nhà nghèo mà mấy tháng mới ăn được một ổ của cô. Quê con ở đây mà. Hồi đó lâu chưa? Mấy năm rồi? Con lên Sài Gòn lúc con 15 tuổi. Thì hồi nhỏ con ở đây nhà khổ mà. Nhỏ là lâu lắm ai để ổn mì hả? Dạ. Để ổn tao. Xe bánh mì cô mấy chục năm rồi ta? Mấy chục? Biết nhiều. 40 không? 40. Cỡ 40 năm đó. Trời ơi, con thề luôn, kể cả những cái bánh mì mà người ta có review nổi tiếng, con đi tìm tới tận nơi cũng không có cái chỗ nào mà được như cô, con bảo đảm luôn. Ngon nhất thế giới luôn rồi. Ghê hả? Dạ. Như thế giới Từ chứ thịt, không từ sốt, từ pate luôn. phải. Thế giới chứ không phải ghê. Thế giới luôn trời, Ghê bên hả? Tây làm gì có bánh mì. Làm gì có bánh mì thịt ngon như thế này. Ok, trạm thứ ba. Trạm thứ ba của gia đình tôi là sẽ là 154 Ba Cu. Và đây sẽ là chè bưởi vỉa hè. Và cũng mở rất là lâu rồi. 50 năm rồi. Đó. Từ ngày mà vợ mình đẻ ra đã có rồi. Chè bưởi đây nó đặc biệt tại sao? Tại vì nó không ngọt. Tất cả những cái quán chè ở Vũng Tàu nó rất là ngọt như là miền Tây. Nhưng mà riêng chè của cô ở đây là không bị ngọt. Rất là ngon và rất là thơm. Đấy. Đây, mọi người nhớ mặt cô. Và phải đã đến Vũng Tàu là phải trải nghiệm qua quán chè bưởi này nhá. Đó. Đây cốc chè bưởi nó như thế này. Đó, hấp dẫn như thế này. Mình dầm đá vào trộn lên xong mới ăn. Đó. Còn đây là bà chủ đây. Đây là bà chủ đây. Đó. Là mấy chục năm nay rồi. Đấy. Đó. Vợ con lúc nhỏ lúc nào cũng thèm chè của cô. Đó. Từ nhỏ đến lúc lấy chồng vẫn thèm chè của cô. Và giới thiệu cho con ăn, bây giờ con cũng thèm chè của cô luôn. Nghiện luôn. Đó. Lâu rồi. 50 năm rồi. Đó. Từ ngày mà vợ mình đẻ ra đã có rồi. Chè bưởi đây nó đặc biệt tại sao? Tại vì nó không ngọt. Tất cả những cái quán chè ở Vũng Tàu nó rất là ngọt như là miền Tây. Nhưng mà riêng chè của cô ở đây là không bị ngọt. Rất là ngon và rất là thơm. Nấu bằng đường thốt nốt. Nấu bằng đường thốt nốt nó mới thơm. Bạn cô và phải đến Vũng Tàu là phải qua quán chè của mình nhá. Đi ngủ con, đi ngủ. Đây hai. Quay vợ con lúc nhỏ lúc nào cũng thèm chè của cô. Đó. Từ nhỏ đến lúc lấy chồng vẫn thèm chè của cô. Và giới thiệu cho con ăn, bây giờ con cũng thèm chè của cô luôn. Nghiện luôn. Đây là chè bưởi trên cái đậu. quay cho cái chị. Em đừng quay đứng, em quay ngang á. Không biết là hôm nay có cơn gió nào đặc biệt ở Vũng Tàu. Vợ mình đi ra mua bánh mì và lần đầu tiên hai cô tâm sự rất là nhiều với vợ mình. Hai cô là bao nhiêu năm nay, 6 năm nay mình về quê vợ, mình chưa bao giờ nhìn thấy hai cô có một nụ cười nào cả. Kể cả MC Việt Hương hay là Trấn Thành ra đây cũng không bao giờ có một nụ cười nào cả. Đó. Phải xếp hàng. Không có ưu tiên ai hết á. Đó. Ok, đấy, chè bưởi là phải bỏ nhiều đá. Đấy, dầm lên như thế. Đấy, nhìn này. Cô đâu có hà tiện lúc mà cho bưởi đâu. Rất là nhiều bưởi mọi người nhá, rất là nhiều cái nhá. Đó, nhiều nơi là toàn đá, bưởi thì ít mà đá thì nhiều. Đấy. Bán không có tâm. Đấy. Ôi trời ơi, hoàng tử của gia đình nào. Ở kia con này như em ngủ. Đấy, hoàng tử ngất rồi. Hoàng tử bị gãy rồi. Hoàng tử đi ngủ rồi. Ở đây công viên ở chỗ Vũng Tàu vui không mọi người? Đêm người ta cứ ra đây người ta nhảy. Ai muốn vào nhảy vậy? Trời má này đi đâu vậy má, nhảy đi má.
Trời mấy gần kìa, dắt mấy gần vô cho nó nhảy kìa. Kìa mấy gần vô nhảy. Mấy gần vô nhảy đi con. Nhảy giống cô nè. Nhảy giống cô kìa, cô nhảy đẹp không? Phần cuối đêm nay là gia đình nhà tôi sẽ nhậu, đúng không barbecue? Nhà bác Hiền nhậu đúng không? Đây, bác sẽ làm bài đúng không? Beer Sapporo. Và đây là mồi của bác đây. Đấy, tập tạng cũng phải nhậu trước. Đấy, cho nó cân bằng trước. Đó. Chào mọi người nhá, hẹn lại ngày mai nhá. Megan bảo bye bye.